Xin chào cả nhà. Hôm nay bếp Mama Hoa Tân Bình mang đến cho các bạn món mì gói xào hải sản. Khi nhà mình đồng hành cùng với bếp Mama Hoa thì từ một nguyên liệu đơn giản bình thường như mì gói sẽ trở thành món ngon hấp dẫn trên bàn ăn của mỗi gia đình chúng ta. Ơi, các bạn trai tài gái sắc của nhà mình ơi, nếu yêu thích bếp, hãy đăng ký đồng hành cùng bếp và đừng quên để lại một like ủng hộ cho bếp nhé. Xin cảm ơn cả nhà. Để làm được món này, chúng ta chuẩn bị những nguyên liệu sau: 500g cải thìa, nửa củ tỏi và 50g hành ngò, 300g tôm, 250g xương heo và 150g chả cá thu, 300g mực khoanh. Gia vị chính có rượu vang trắng, tiêu, dầu hào và bột ngọt. Chúng ta không quên nguyên liệu chính là 3 gói mì, chọn mì cộng dai. Ngoài ra gia vị còn có muối và đường phèn để nấu nước súp. Đầu tiên sơ chế tôm. Tôm thì chúng ta lột vỏ, lột sạch vỏ, bỏ chân, chừa đuôi và xẻ ở trên sống lưng để lấy ruột tôm. Và chúng ta chừa đuôi như thế này đây. Kế tiếp chúng ta sơ chế cải. Cải được ngâm nước muối loãng khoảng 5 phút. Chúng ta rửa sạch từng cây dưới vòi nước chảy và xả đi xả lại như vậy nhiều nước, khoảng 3 đến 4 nước. Và để nguyên cây cải chúng ta xắt dọc theo cây cải để tạo bông. Kế tiếp hành ngò thì cả nhà mình ngắt một ít lá ngò phần trên non á, để một hồi mình trang trí khi món ăn đã xong. Còn phần hành ngò còn lại chúng ta cắt khúc khoảng 2 cm và lấy đầu trắng của hành lá ra riêng. Một chút xíu nữa chúng ta sẽ bằm chung với tỏi. Và bây giờ thì mình lột tỏi, đập dập rồi mình bằm nhuyễn chung với đầu hành trắng. Giờ thì các nguyên liệu đã được chuẩn bị xong: tỏi cộng với hành bằm, mì gói, cải thìa đã rửa và xắt, tôm được lột vỏ chừa đuôi, chả cá thu chiên sắc miếng bằng ngón tay. Vì đây là món mì khô nên ta phải dùng chung với nước súp. Thì nấu nước súp tôi có 1 lít nước với 250g xương, 1 muỗng đường phèn, nửa muỗng muối và nửa muỗng bột ngọt. Nếu gia đình nào không sử dụng bột ngọt thì chúng ta nêm 1 muỗng hạt nêm thay cho bột ngọt và muối. Lúc này nước lăn tăn sôi, hạ lửa và vớt bọt cho nồi nước dùng được trong. Sau khi vớt bọt, cứ hạ lửa nhỏ riu riu để đó cho xương ra nước ngọt và chúng ta đi qua công đoạn trụng mì và xào mì. Công đoạn kế tiếp, trụng mì và trụng rau. Để trụng mì và trụng rau thì đun nóng 1 lít nước, cho 1 muỗng dầu ăn vào. Chờ nước sôi thật mạnh, lúc này chúng ta mới cho rau vào và đảo đều vớt ra nước lạnh ngay. Cho rau vừa trụng dưới vòi nước chảy. Động tác này để giữ rau được xanh. Dùng vợt hay rổ vẩy cho rau thật ráo nước và cho ra đĩa. Tiếp đến, dùng nồi nước trụng rau đang sôi á, ta cho mì gói vào, đảo đều vớt ra ngay, không để lâu. Như vậy thì giữ cọng mì được dai. Lưu ý, mì và rau đều phải vẩy cho ráo nước. Giờ thì rau và mì đã chuẩn bị xong. Bước tiếp theo là hải sản. Đun nóng một chảo, cho 2 muỗng dầu vào, cho nửa củ tỏi băm nhỏ vào, phi vàng. Khi tỏi vàng thì vớt cái tỏi ra, chừa lại dầu. Phần tỏi phi vàng này chúng ta sẽ trộn vào mì lúc đã xào xong. Như vậy sẽ thơm và ngon hơn. Tiếp tục dùng chảo đó chúng ta cho 1 muỗng dầu vào đun nóng, cho tôm vào, nêm nửa muỗng bột ngọt, 1 muỗng rượu vang trắng,
1 muỗng dầu hào. Khi thấy tôm săn lại thì chúng ta cho mực và chả cá thu vào. Xào cho đến khi mực và tôm chín. Lượng nước thì còn lại phân nửa, chúng ta cho cải thìa vào đảo đều. Lúc này chúng ta thấy cải thìa càng khô thì càng ngon. Cái lượng nước hải sản, tôm, mực ra đó, một hồi khi bỏ mì vào nè thì rút vô, toàn bộ nước đó sẽ rút vô mì, làm cho sợi mì nó ngọt. Chắc ai đó sẽ không cưỡng lại cân đối rồi. Giờ thì cho mì ra đĩa thôi. Và không quên rải phần tỏi phi lúc nãy mình làm á, để dĩa mì tăng thêm hương vị thơm ngào ngạt. Rắc vào tí tiêu cho cay nồng nè. Nước súp nãy giờ mình ninh xương đã ra nước ngọt, chúng ta cho ra tô. Và đừng quên cho gói rau nêm của mì gói vào. Một chút xíu rau nêm sẽ nở ra, ăn rất thơm. Và không quên điểm vài lá ngò. Bây giờ thì dọn lên thôi. Hấp dẫn chưa nè? Cho một tí tương ớt, cay cay, chua chua. Thật là hấp dẫn quá đi cả nhà ơi. Để tăng độ thơm ngon cho chén súp, chúng ta không quên cho một ít tỏi phi và một ít tiêu cho thơm cay cay. Bây giờ cả nhà chúng ta đã có một bữa ăn với đầy đủ dưỡng chất và vô cùng hấp dẫn từ mì gói rồi. Nam thanh nữ tú của nhà mình ơi, nếu song hành cùng bếp Mama Hoa thì mọi rắc rối từ bếp chỉ là chuyện nhỏ. Xin cảm ơn mọi người đã ủng hộ. Nếu thấy những chia sẻ của bếp là hữu ích, hãy lan tỏa cho mọi người cùng biết nhé. Nhớ đón xem video kế tiếp của bếp vào ngày Chủ nhật tuần sau. Chúc cả nhà mình thực hiện món thành công và vui khỏe trong cuộc sống bếp Mama Hoa. Xin cảm ơn và xin chào tạm biệt.